Xin chào anh em, Sub Game đã quay trở lại rồi đây. Anh em thân mến, trong vũ trụ game có hàng loạt những tựa game mới ra đời liên tục. Game trước game sau đều từng ngày sở hữu nhiều cách chơi thú vị, đồ họa thì đẹp mướt mát, nội dung hấp dẫn, nhưng như vậy thì vẫn chưa đủ để tạo nên những siêu phẩm game đi cùng năm tháng. Hơn nữa, mặc dù càng ngày càng có nhiều game thủ nữ nhưng đông đảo vẫn là các anh em cây khế. Mà đã nói đến anh em mình thì yếu tố quan trọng hàng đầu khi quan tâm về một tựa game nào đấy thì chắc chắn là các nhân vật nữ nóng bỏng, quyến rũ, thu hút mọi ánh nhìn rồi. Mấy ông thì cứ bảo bọn tôi chơi game vì nội dung chứ đâu phải vì gái. Ok, nội dung của các ông là đây hay đây. Đặc biệt là mấy ông FA lại chẳng suốt ngày bật tap ẩn danh mà tìm game sexy, game ABC này nói chứ. Và không để anh em phải chờ đợi lâu nữa, hãy cùng Sub Game đi bình luận một loạt các tựa game có nhân vật nữ với khuôn mặt xinh xắn, thân hình nóng bỏng, sexy với kỹ năng thượng thừa nhất nha. Hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dở như nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thôi nào. À mà trước khi bắt đầu thì ông nào không đủ tự tin mà cần chuẩn bị khăn giấy thì sẵn sàng luôn đi nha. Ok, giờ thì vào việc thôi. Lên sàn đấu giá, sàn bình luận đầu tiên chắc chắn sẽ khiến cho anh em người chơi hệ Liên Quân Mobile nở may nở mặt vì 12 nữ tướng. Nhưng đặc biệt ở trong đó phải kể đến nữ thần gợi cảm nhất, Điêu Thuyền. Không chỉ là một trong tứ đại mỹ nhân nổi tiếng nhất của Trung Quốc mà khi lên phim hay game, nhân vật Điêu Thuyền luôn mang đến hình ảnh xinh đẹp, nóng bỏng, quyến rũ khó mà rời mắt. Mấy ông Liên Quân hẳn ai cũng từng nghe câu nói đàn ông chinh phục thế giới, ta sẽ chinh phục đàn ông. Năm 15 tuổi, Điêu Thuyền đã khẳng định vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành của mình. Thậm chí còn khiến cho lữ bố si mê tới nỗi sẵn sàng ra tay với cả cha nuôi Đổng Trác chỉ vì một cái nhăn mặt của nàng. Ok, em là nhất rồi. Và trong Liên Quân Mobile, Điêu Thuyền là một trong những nhân vật được yêu thích và lựa chọn nhiều nhất, không chỉ về vẻ bề ngoài xinh đẹp, gợi cảm mà còn vì các skin cực kỳ đã mắt. Các chiêu thức như Nữ Hoàng Băng Tuyết, Tuyết Liên, Sương Giá hay Bão Tuyết cực kỳ gây ức chế cho đối thủ. Nếu như Điêu Thuyền mang đến vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành thì cô nàng Tifa của tựa game Final Fantasy lại gây thương nhớ với biệt danh cô vợ quốc dân với vẻ bề ngoài lộng lẫy, quyến rũ hút hồn. Nghe thôi đã xoắn hết cả lên rồi. Đấy là còn chưa kể đến phiên bản cosplay Tifa của Hoshina Mizuki đúng không? Với mái tóc đen dài đơn giản, gương mặt trưởng thành xinh đẹp, áo crop top trắng khoe vòng eo con kiến săn chắc cùng với chiếc váy ngắn năng động làm tôn lên đôi chân dài của cô nàng. Tifa được xem như là hoa khôi xinh đẹp của cả series game này rồi còn gì. Vẻ đẹp của cô nàng dễ say như rượu cô pha chế vậy đó. Có anh em nào cảm giác như bị thôi miên trong chính vẻ đẹp đấy chưa? Là fans của Final Fantasy, mê mẩn cô nàng Tifa là điều đương nhiên. Nhưng ông nào chưa từng chơi qua Final Fantasy sẽ rất bất ngờ khi biết được cô nàng với vẻ bề ngoài nóng bỏng này lại không hề yếu đuối. Thậm chí còn có khả năng solo cực đỉnh, chỉ cần một cú đấm cũng có thể knock out kẻ địch rồi. Bởi thế mới nói, hoa hồng nào chẳng có gai, gái xinh nào chẳng có hai quả đào. Câu này là Sub Game tôi bịa ở đây không ạ, chứ chẳng có sách giáo khoa nào có câu này đâu nha. Tạm biệt với cô nàng tóc dài nóng bỏng Tifa, anh em cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp bất chấp của cô nàng Jill Valentine, chuyên gia đánh bom ở trong series Resident Evil. Ái chà, đúng là không phải dạng vừa đâu nha. Hơn nữa, hình mẫu ngoài đời của Jill Valentine chính là Sasha Zotova, một trong những người mẫu sở hữu vẻ đẹp sắc sảo, quyến rũ với cặp đào nóng bỏng có thể khiến các ông dạo dực hết cả người đấy. Và như anh em cũng biết thì cộng đồng gamer đa phần vẫn là nam. Chính vì vậy mà các nhà làm game rất chú trọng đến việc tạo ra nhân vật nữ càng nóng bỏng, càng sexy, hở hang, càng thu hút được đông đảo anh em game thủ đến báo danh. Nhưng với cô nàng tóc ngắn Jill Valentine thì lại không hề sở hữu vẻ đẹp lộng lẫy như Điêu Thuyền hay quyến rũ như Tifa. Thế nhưng vẫn làm trao đảo thế giới game khi lập kỷ lục Guinness với danh hiệu là một trong 50 nhân vật game hay nhất mọi thời đại. Cô cũng được coi như một ví dụ về một nhân vật nữ có năng lực và kỹ năng như các nhân vật nam khác ở trong game. Ông nào khẩu vị mạnh thì đây sẽ là một nhân vật cực kỳ phù hợp đấy. Như đã nói, các nhà làm game làm sao ấy, Tifa rất xinh đẹp, quyến rũ nhưng vẫn còn kín đáo chán khi so với Quiet của Metal Gear Solid. Cô nàng này thực sự phải nói là quá thiếu vải rồi. Là một sát thủ bắn tỉa lại chỉ là một nhân vật phụ, thế nhưng cô nàng đã nhận về sự quan tâm và cả chỉ trích vì cặp đao được cho là phơi bày quá mức. Ấy thế nhưng nếu là fan ruột của Metal Gear Solid thì hẳn cũng biết được Quiet từng điều trị ký sinh trùng, nhờ thế mà cô nàng mới có huyết thanh giúp cho cơ thể trở thành một siêu chiến binh, siêu tốc độ, siêu phản xạ, siêu sức bền và khả năng tàng hình thượng thừa. Nhưng để đổi lấy cơ thể đặc biệt ấy thì Quiet phải ăn mặc ít vải như thế cũng là để hô hấp. Đúng vậy, Quiet hô hấp qua da và nếu mặc quá nhiều quần áo cô ấy sẽ chết. Nghe thì có vẻ vô lý nhưng lời giải thích của nhà sản xuất game thì lại rất hợp lý, phải không nào? Hơn nữa, nhân vật Quiet được tạo hình dựa trên hình tượng của người mẫu Hà Lan Stephanie Jorten và việc sở hữu một vẻ đẹp trong sáng nhưng body thì lại vô cùng bốc lửa với bộ bikini bó sát khoe trọn vẹn những đường cong chết người ở trên cơ thể cũng chính là yếu tố cộng điểm cho tựa game này. Ấy thế nhưng game mà có những nhân vật hết nước chấm như thế này thì mấy ông cũng tém lại chút ha. Đừng chơi game này khi có bố mẹ ở bên cạnh nha, không lại nhận được những cái nhìn À, thì ra mày chọn cái chết.
Tiếp tục với một mỹ nữ mang dòng máu mắc cả rồng với cái tên Rainer, nhân vật chính ở trong tựa game Blood Rainer. Với mái tóc đỏ rực, thân hình vào nào ra vòng nấy, cực kỳ nóng bỏng, trang phục cắt xé táo bạo và vẻ ngoài quyến rũ theo một cách rất riêng. Rainer là nguồn cảm hứng rất lớn để cosplay với rất nhiều bản cos xịn sò từ các cosplayer nổi tiếng. Thậm chí cô nàng còn trở thành hình mẫu cho nhiều nhân vật ở trong phim điện ảnh lẫn phim hoạt hình. Với vẻ đẹp nửa người, nửa ma cà rồng, thân hình bốc lửa cùng lưỡi kiếm sắc lạnh khoác sau đôi tay kiến, Blood Rainer dường như là hình mẫu ma cà rồng thành công nhất ở trong lĩnh vực game. Nếu anh em nào đã từng chơi qua Blood Rainer thì hẳn cũng biết được cô nàng ma cà rồng xinh đẹp này thế nhưng lại chính là nhân vật phản diện có số phận bi thảm nhất ở trong các mỹ nữ hôm nay mà Sap Game giới thiệu. Cùng tiếp tục để xem Sap Game khẳng định đúng chưa nha. Một mỹ nữ khác khi nhắc đến thì chắc chắn mấy ông U30, 40 sẽ lên ngay lập tức, bởi vì nhân vật này đã quá gắn bó, thậm chí trở thành nhân vật nổi tiếng và cực kỳ quen thuộc với những trò chơi máy thùng, nhất là fan của dòng game King of Fighter, cô nàng Mai Shiranui. Không chỉ sở hữu một nhan sắc tuyệt đẹp, Mai Shiranui còn để lại ấn tượng với những chiêu thức mãn nhãn, các đòn đánh đậm tính nghệ thuật và hơn hết là một bộ trang phục không thể nào sexy hơn. Nhìn những hình ảnh về cô nàng Mai này, các ông có suy nghĩ gì không? Tôi thì thấy cực kỳ bất ổn với những màn cosplay Mai đến từ các cô nàng xinh đẹp là như này đây. Là đàn ông thì chẳng ông nào mà không mê mẩn nhan sắc và body bốc lửa này chứ. Nhưng nếu nói một cách công bằng thì thật ra bộ trang phục của Mai Shiranui vẫn còn nhiều vải hơn gấp mấy lần bộ giáp bikini hiện nay. Nhà phát triển SNK đã vô cùng tâm huyết để tạo nên sự chân thực nhất cho cô nàng Mai. Ấy thế mà cái sự nhún nhảy đến nghẹt thở đó siêu nóng tới mức cơ quan kiểm duyệt của một đất nước nổi tiếng thoải mái như nước Mỹ cũng phải tuyên bố sẽ cấm phát hành trò chơi nếu như nhà phát triển không chịu loại bỏ chi tiết này. Nghiêm túc thì cũng hơi quá đà thật, nhưng đã con mắt anh em nhỉ. Nếu như trang phục của cô nàng Mai Shiranui được cho là ít vải nhưng vẫn che được đúng nơi thì với cô nàng Mika của Street Fighter thì lại hoàn toàn ngược lại. Vải thì thừa nhưng chỗ cần kín thì nó lại thưa. Nếu như đã từng một lần lướt qua các diễn đàn hoặc mấy ông có khẩu vị nặng chút thì chắc chắn không còn xa lạ gì với bộ đồ khoe trọn 3 vòng của cô nàng Mika. Đó là chưa kể đến body bốc lửa theo chiều hướng đôi con táo bạo. Vì Mika là một đô vật nên mọi chiêu thức của cô nàng luôn tận dụng việc đụng chạm da thịt ở hết mức có thể. Mấy ông ở đây có ai từng có suy nghĩ muốn một lần chơi khẩu vị nặng mà tỉ thí cùng cô nàng hay chưa? Thậm chí ở trong Street Fighter 5, Mika còn có tuyệt chiêu kêu gọi đồng đội rồi sau đó kẹp đối thủ ở giữa bằng mông của cả hai. Chiêu thức này không chỉ khiến cho đối thủ ở trong game mà ngay cả người chơi cũng phải mất một lượng máu khá đấy. Gái đẹp thì ai mà chẳng mê, và nếu như không thể có được một người phụ nữ đẹp quyến rũ nhất hành tinh như Angelina Jolie thì biểu tượng nhan sắc một thời Lara Croft trong Tomb Raider cũng đủ để thỏa mãn nhiều anh em game thủ đam mê cái đẹp rồi. Nhắc đến cái tên Lara Croft thì với nhiều game thủ lâu năm ắt hẳn đều quen thuộc cả. Lara Croft là nhân vật chính ở trong loạt video game nổi tiếng Tomb Raider do hãng Core Design phát triển và ra mắt lần đầu tiên vào năm 1996. Kể từ đó đến nay, Lara Croft vẫn được xem là một trong những nhân vật được yêu mến nhất trong các thế hệ game thủ. Không những thế, Lara còn là nhân vật nữ hiếm hoi ở trong thế giới game, đang nắm giữ kỷ lục Guinness là nhân vật nữ ở trong làng game được biết đến nhiều nhất. Lara Croft được thiết kế là một cô gái thân hình săn chắc với đôi mắt nâu và mái tóc nâu đỏ. Trang phục cổ điển của nhân vật là một chiếc áo ngực màu ngọc lam, chiếc quần đùi màu nâu nhạt. Cô mang một đôi bốt cao đến bắp chân và đôi tất trắng cao. Và đặc biệt là bộ ngực được búp khủng bố của cô nàng cũng là một trong những điều làm nên tên tuổi của series game này. Với 10 phút đồng hồ sung sướng và đã con mắt, mấy ông thấy sao? Đừng ngần ngại mở lòng comment, bình luận cùng Sap Game với nhân vật yêu thích của anh em nha. Chia sẻ cho Sap Game đi. Vâng, video hôm nay đến đây thôi. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau nha.